Clip này sẽ review nhanh trong 3 phút cho kịp giờ tan ca về làm ôm vợ ngủ. Chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cây PC phân khúc 25 triệu nhưng được chúng tôi sử dụng để edit những clip 4K 30 frame với tần suất là 21 clip trên một tuần, được bào kinh khủng khiếp. Sau đây sẽ là một vài highlight clip mà các bạn có thể nhìn thấy. Đẹp đúng không ạ? Đỉnh cao đúng không ạ? Các bạn hoàn toàn có thể sử dụng nó để đầu tư cho doanh nghiệp của mình, để đầu tư cho bản thân, chạy freelance, edit video thoải mái, không cần thiết phải có một cái cấu hình quá nặng nề, vẫn có thể sử dụng được. Vậy thì con cây 25 triệu này nó có những gì? Sau đây sẽ là chi tiết về cấu hình và lý do tại sao chúng tôi lại sử dụng từng thành phần như thế để phục vụ cho việc edit. Đầu tiên là 32GB RAM, cái này cần phải nói đến đầu tiên. Các bạn sẽ không chỉ đơn thuần là chỉ edit video ở trên Premiere, các bạn sẽ cần phải làm việc nó từ Photoshop này, xong bắt đầu kéo file sang After Effects để làm hiệu ứng, cuối cùng là mới kéo file trả về đối với Premiere. Đôi khi cái workflow của các bạn nó sẽ cần phải làm đến 2-3 tác vụ cùng một lúc như thế. 32GB RAM là đủ. Và rõ ràng là tại TNC thì chúng tôi không chỉ edit và làm việc các cái video ở trên Premiere, trên các cái phần mềm của Adobe, chúng tôi còn làm việc với các cái phần mềm của DaVinci nữa. Các bạn bắt đầu sử dụng 3D, các cái hiệu ứng 3D trên Fusion. Cái này thì tôi nói sơ qua thôi, bởi vì tôi là hệ chính là Premiere. Còn các anh em mà sử dụng Fusion ở trên DaVinci thì các anh em cũng khuyên dùng là 32GB RAM là cái mức mà chúng ta nên có, và thậm chí là lên 64GB RAM được thì càng tốt. Và cái bộ RAM mà chúng tôi sử dụng đó chính là Free của Kingston. Bên cạnh con RAM, con chip chúng tôi sử dụng đó chính là Intel i7 Gen 12 chip K. Thật ra thì đã có Gen 13 rồi, thế nên là chúng ta nghiễm nhiên được một cái mức giá nó dễ chịu hơn, mềm mại hơn, với cái hiệu năng mà gần của một con chip gần như là tốt nhất hiện nay đối với cái dòng Intel. Và đặc biệt thì Intel Gen 12 chip K thì nó sẽ đem đến nhiều nhân nhiều luồng. Thật ra là với các cái nghiệp vụ edit thì chúng ta chỉ cần cái số nhân số luồng ổn định thôi. Tuy nhiên là thừa còn hơn thiếu đúng không? Với cả một cái con máy mà nó đáp ứng đủ tất cả mọi cái tác vụ liên quan đến render như thế, và nó có đủ nhân đủ luồng, thì nó sẽ khiến cho chúng ta làm việc ổn định hơn, đỡ dẫn đến các tình trạng như kiểu là crash phần mềm trong quá trình mà render, preview, làm việc với nó. Nói chung là làm việc càng ổn định, càng tiết kiệm thời gian, càng đem về được nhiều tiền. Và các bạn có thể có một mức giá ưu đãi nhất đối với các sản phẩm của Intel tại tncstore.vn. Một phần quan trọng nữa trong cấu hình đó chính là con card, và con card chúng tôi sử dụng đó chính là RTX 4060 của nhà Asus. Thì tên gọi đầy đủ của nó các bạn có thể xem trên cấu hình, đó chính là Asus GeForce RTX 4060 với 8GB RAM. Với 8GB RAM như thế này thì chắc chắn các bạn sẽ đặt ra một câu hỏi nghi vấn là làm thế nào để có thể nó xuất được ra hai màn hình, cùng với đó là xem preview full chất lượng của 4K một cách mượt mà nhất có thể. Đối với tôi thì chúng ta cần đầu tư một con máy để bào tiền và sử dụng nó với cái mức P/P tốt nhất có thể. Và chúng ta đang build một con máy để sử dụng lâu dài, để bào tiền, và cũng có thể là đầu tư cho công ty của mình. Chúng ta không thể đầu tư đồng bộ các trang thiết bị theo cái việc là chúng ta đầu tư một cái cấu hình để thỏa mãn bản thân nhất có thể, mà chúng ta đang phải để ý thêm với cái việc là cái số tiền chúng ta bỏ ra có thể là nó sẽ lẹn sang của những cái khoản đầu tư khác, ví dụ như là cho các trang thiết bị khác như máy ảnh, như là máy quay phim, như là thẻ nhớ, như là đèn đóm các thứ. Thì một con máy như thế này nó sẽ phục vụ được mục đích preview ở dạng cơ bản. Tuy nhiên chúng ta có thể làm việc với nó mượt mà và tiết kiệm thời gian hơn dưới nhiều cách thức khác nhau, như là sử dụng proxy, như là preview nó ở dưới dạng 1/2, 1/4. Chúng ta chỉ cần xem sản phẩm sau cùng ở dưới dạng full sau khi mà chúng ta đã final cái project của mình thôi. Như vậy thì nó vẫn không ảnh hưởng gì quá nhiều đến với cái workflow làm việc của bạn, và thậm chí nó vẫn đem đến một cái trải nghiệm mượt mà hơn. Và bây giờ các bạn đang cần đầu tư một con máy để bào tiền, để làm việc được với nó và đem đến một cái trải nghiệm làm việc mượt mà nhất có thể với một mức giá thấp nhất có thể. Bên cạnh ba cái thành phần chính thì sau đây sẽ là những cái thành phần khác nữa để cấu thành nên một cái con PC mà các bạn có thể tham khảo tại TNC Store mà chúng tôi sử dụng trực tiếp tại văn phòng này. Bên cạnh đó thì chúng tôi sử dụng bo mạch chủ là MSI B660 để gia tăng tính ổn định, và chúng tôi cũng không cần phải ép xung làm gì. Đấy, nguồn cọt xe CX550 có LED RGB ở trên quạt. Trong khi chờ render thì các bạn có thể ngồi nhìn ngắm LED trông cũng khá là đẹp.
Vỏ cây chúng tôi chọn đó chính là vỏ cây Jonesbo D31 nhỏ gọn xinh xắn, giá chỉ gần 1 củ. Trông rất là nhỏ nhắn dễ thương và có thể chứa được hết tất cả mọi thứ linh kiện. Và tôi cũng không có nhu cầu là đặt nó lên bàn. Bây giờ review mới đem nó lên bàn chứ không toàn gác chân để lên bên trên đâu. Đó là những cái thành phần để cấu tạo nên cái con cây PC theo như nhu cầu sử dụng tại văn phòng của TNC. Và nếu như các bạn có nhiều thêm những cái nhu cầu khác, ví dụ muốn chơi game thêm một chút, hoặc là muốn làm nhiều tác vụ hơn một chút, hay muốn ép xung thì các bạn có thể sử dụng main khác hoặc là vỏ cây khác cũng được. Thì các bạn có thể tham khảo tại TNC Store tại 172 Lê Thanh Nghị, hoặc là liên hệ theo hotline của chúng tôi, liên hệ theo fanpage của chúng tôi để được tư vấn trực tiếp.